Cửa hàng Nhật Nông Cơ Sông Rai xin mến chào tất cả các quý khách hàng. Hôm nay em sẽ lại giới thiệu cho tất cả quý khách hàng một lô máy cắt cỏ có 10 cây nhé. Thì gồm có 5 cây Maruyama 20 và 5 cây Maruyama 23 nha mọi người. 23 thì nó sẽ là tum rời nhé. Đây tất cả những tum cần rời hết. Thì những cái tum này mọi người có thể ráp vào những đồ xịt thuốc nha mọi người. Tất cả em đã nổ dọn sẵn hết. Đó, chi tiết của tất cả đây đã nổ hết rồi ha, rửa sạch đẹp hết rồi, về chỉ việc xài thôi. Những tay ga đây là những tay ga một đôi cần như thế này, em sẽ tặng cho mọi người một cái bộ tay ga bóp hai bên nhé. Mọi người lấy cứ yên tâm, em sẽ tặng đầy đủ. Đây là những cái tay ga một dính kèm, em sẽ tặng thêm. Đây, những dòng này dòng Maru 23. Đó, thì gồm có một cây không trợ lực, hai cây trợ lực nhỏ và hai cây bộ giật trợ lực lớn luôn. Đó, thì hai cây màu xanh, một cây màu vàng và hai cây màu đỏ nha mọi người. Đó, đây là Maru 23 nhé. Rồi. Còn đây là Maruyama 20. 20 thì máy rất là đẹp, phải gọi là xuất sắc luôn ha. Đây là con màu xanh. Đó, Maruyama màu xanh. Đây là Maruyama màu tím này. Đó, mọi người có thể thấy ha. Em sẽ quay chi tiết cho từng con cho mọi người xem. Đó. Và tất cả đã được thành tay ga bóp hai bên này hết rồi nha mọi người. Đó. Video này em sẽ quay chi tiết cho mọi người xem. Còn lô Maru 26 em đã để ngoài kia. Đó, thì sau em sẽ dọn được thành công thì em sẽ lại quay lên cho quý khách hàng tham khảo nhé. Dòng Maruyama này thì giá 1,8 triệu một cây nha mọi người. Quý khách hàng nào có nhu cầu sử dụng hàng nào thì liên hệ qua số điện thoại của em. Số điện thoại của em là 0988 628 901. Số điện thoại có sử dụng Zalo và bên em có ship toàn quốc nhé. Đây. Giờ em sẽ quay chi tiết cho mọi người xem ha. Trước tiên là dòng Maruyama 20 này. Thì dòng Maruyama thì thật sự là xài rất là ngon. Và nó được thiết kế và ở bởi một cái chế xăng này. Chế xăng vì xăng con này quả ga ngang nha mọi người, rất là dễ xài. Đó, tiết kiệm xăng rất là tốt, xài rất là ngon nhé. Đây. Đó, Maruyama BC20. Nó sử dụng một cái nắp kín nha mọi người, và nó có cái lỗ băng phông xả khí ở đây ha. Băng phông lấy khí trời chứ không phải xả khí nha, em nói lộn ha. Này. Đó, nó sẽ nằm ở dưới này, nó sẽ giúp lấy khí trời và nó sẽ cái nắp xăng nó sẽ làm kín, nó không bị rò rỉ ha. Đó, thì tiếp theo là những cái con khác thì nó cũng như vậy thôi. 5 con này y hệt nhau nha mọi người. Đó. Nó không khác cái một đặc điểm gì khác nhau ha. Đây. Cũng đều bị xăng quả ga ngang hết nhé. Đây là những cái bộ phận tay lái này. Móc dây đeo thì móc hết ở đây ha. Bên hông này. Đó. Còn đây là những cái miếng đệm hông nha mọi người. Đây, chút đầu bò. Đó. Đây là Maruyama 23. 23 này thì mọi người có thể ráp độ chế hoặc vào những cái tum cần nhỏ nha mọi người. Thoải mái luôn. Đó, mình có thể tháo rời cục máy ra, mình ráp vào những cái cục máy khác ha, những đồ xịt thuốc này. Đó, đồ xịt đeo lưng đó. Hoặc những dòng máy nổ nhỏ, hoặc là anh em độ chế vào những cái công cụ khác thì nó rất là thoải mái. Nói chung là tum rời tháo được. Đây. 23 cây này là cây màu vàng này. Thì nó sử dụng một cái bộ chế xăng là chế xăng đời mới nhá. Chế xăng 3 tầng nha mọi người. Đời này nó không có trợ lực nhá. 2, 3, 4 đời, 4 cây này đều có trợ lực hết ha. Máy này thì em đã dọn từ nổ ngon lành hết rồi. Chỉ việc là đổ xăng và là xài thôi. Thì video này em sẽ làm giới thiệu cho mọi người coi. Về những video sau em sẽ đăng chi tiết từng máy cho mọi người tham khảo ha. Đó. Còn thì khách hàng nào có nhu cầu sở hữu thì liên hệ qua số điện thoại của em nhé. Số điện thoại của em là 0988 628 901. Số điện thoại có sử dụng Zalo, bên em có ship toàn quốc nha mọi người. Quý khách hàng chỉ việc chốt cọc trước 1, 2, 300 ngàn tùy theo khu vực nhé. Và khi nhận hàng mình thanh toán số tiền còn lại cho nhân viên giao hàng nhé.